Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong đấu phá thương khung có rất nhiều những vị cường giả có thực lực tối thượng và tất nhiên trong những người ấy đã có người vượt lên tất cả và đột phá trở thành đấu đế. Tuy nhiên cũng có người không vượt qua được ngưỡng cửa ấy và đành bỏ mạng. Thế nhưng đó chỉ là thế hệ từ thời viễn cổ mà thôi. Cho đến hiện tại, thiên địa nguyên khí đã trở nên vô cùng khan hiếm nên từ trước thời Tiêu Viêm vẫn chưa có vị đấu đế nào xuất hiện trên đấu khí đại lục. Bởi vậy, đấu đế vẫn là niềm mơ ước cùng khát khao của rất nhiều vị cường giả có thực lực mạnh mẽ. Tuy vậy, muốn vượt qua ranh giới mỏng manh để bước lên đỉnh cao của đại lục là vô cùng khó khăn. Và hiện tại, có một người có thực lực vô cùng mạnh mẽ, thậm chí có thể nói là mạnh nhất thời điểm hiện tại, vẫn còn sống và có thể đột phá cảnh giới đấu đế, đó chính là Long Hoàng Trúc Khôn. Nghe đến đây, chúng ta cảm nhận thấy cái tên này hơi xa lạ một chút đúng không các bạn? Vậy thì ở video này, hãy cùng mình tìm hiểu về người mạnh nhất đấu khí đại lục ở thời điểm hiện tại các bạn nhé! Đầu tiên, chúng ta phải biết rằng Trúc Khôn ông chính là Long Hoàng của Thái Hư cổ Long tộc, thực lực đỉnh phong đã đạt đến cửu tinh đấu thánh hậu kỳ, đứng trên đỉnh cao của đại lục. Mặc dù sức mạnh cũng như tuyệt kỹ của Trúc Khôn không được tác giả cho biết nhiều, nhưng với thực lực đấu thánh đỉnh phong cùng bản thể ma thú, nhiều đó cũng đủ để chứng minh năng lực cường đại mà ông sở hữu. Đồng thời, Trúc Khôn còn là cha của Tử Nghiên, con báo nhỏ mà Tiêu Viêm rất quý trọng và chiều chuộng. Tương truyền, vào khoảng mấy ngàn năm về trước, bởi tu vi mình đã chạm tới đỉnh cao vì ham muốn đột phá đấu đế. Thế nên, sau khi đi vào động phủ cổ đế, ông đã bị đa xá cổ đế nhốt trong không gian dưới lòng đất của Già Nam học viện, trứng rồng của ông và thê tử thì lưu lạc ở bên ngoài. Mãi đến sau này, sau bao nỗ lực, Hồn Thiên Đế cùng Hư Vô Thôn Viêm và hồn tộc dùng mưu hèn kế bẩn, rốt cuộc cũng đoạt được đủ 8 mảnh cổ ngọc. Cũng vì vậy, chìa khóa để khai mở động phủ cổ đế mới được hoàn chỉnh, Trúc Khôn cũng theo đó mà được giải thoát ra ngoài. Lúc ông vừa thoát được khỏi phong ấn thì cũng là lúc Thiên Phủ Liên Minh do Tiêu Viêm cùng Dực Trần thành lập đang chiến đấu quyết liệt với hồn tộc. Thời điểm đó vừa đi ra, Trúc Khôn đã tưởng rằng Hồn Thiên Đế chính là người giải thoát cho mình nên đã quyết định sẽ trả ơn cho hắn. Còn khiến lão tin vào quyết định của mình hơn cũng là bởi khi đó trong cơ thể Tiêu Viêm có tinh huyết cổ long mà Tử Nghiên đã từng cho. Thế nên lão đã lầm tưởng Tử Nghiên bị hắn hạ độc thủ. Chính vì vậy, lão muốn hạ sát thủ với Tiêu Viêm khiến cho nhân vật chính của chúng ta lâm vào một phen khốn đốn. Có thể nói, ở cái thời điểm đó, Trúc Khôn đã vô đối server, còn Cổ Nguyên, cha của Huân Nhi thì lại đang bị Hồn Thiên Đế cầm chân. Bởi thế, Tiêu Viêm cùng mọi người mới không thể chống lại được. Trong thời khắc tưởng chừng như Tiêu Viêm sắp phải tự bạo thân thể để chạy thoát, thì rất may, Tử Nghiên đã kịp thời mang theo toàn bộ người của Thái Hư cổ Long nhất tộc hiện thân, xóa bỏ mọi hiểu lầm giúp Tiêu Viêm bảo toàn tính mạng. Sau đó, Trúc Khôn đã liên thủ cùng với Cổ Nguyên để tranh đoạt đế phẩm số đan với Hồn Thiên Đế. Có thể nói, đây là một trận chiến vô cùng ác liệt. Thế nhưng cuối cùng, nhờ có Hư Vô Thôn Viêm giúp đỡ, bởi vậy Hồn Thiên Đế đã đoạt được đế phẩm. Sau trận chiến vô cùng ác liệt ở động phủ cổ đế, Tiêu Viêm cùng Thiên Phủ Liên Minh lập tức họp bàn lại để cùng nghĩ ra kế sách chống lại hồn tộc. Sở dĩ, một khi Hồn Thiên Đế tấn nhập đấu đế thành công, thì việc đầu tiên hắn làm là tiêu diệt toàn bộ liên minh cũng như các tộc viễn cổ còn lại. Khi đó, toàn bộ đấu khí đại lục sẽ nằm trong tay của Hồn Thiên Đế. Trong tình cảnh nước sôi lửa bỏng đó, Trúc Khôn nhờ kinh nghiệm vạn năm ở động phủ nên đã nói ra bí mật về đa xá cổ đế cho mọi người biết. Bảo vật thực sự ở động phủ cổ đế không chỉ có mỗi đế phẩm số đan mà trong đó còn có truyền thừa của đa xá cổ đế để lại cho hậu nhân. Cuối cùng, ông xác nhận Tiêu Viêm rất phù hợp với yêu cầu truyền thừa của đa xá cổ đế. Vì vậy, ông đã để cho Tiêu Viêm đi tiếp nhận cổ đế truyền thừa, tấn nhập đấu đế. Cũng nhờ vậy, sau quá trình gian khổ, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng thành công tấn thăng đấu đế khi tuổi đời còn rất trẻ. Thế nên trong chuyện này, công lao của Trúc Khôn là rất lớn. Và tất nhiên, lợi ích với ông cũng là không nhỏ. Chục năm sau khi Tiêu Viêm đã trở thành đấu đế, Trúc Khôn cùng Cổ Nguyên, Huân Nhi và Thải Lân nhờ nguyên khí, ba người đã thành công tiến vào đấu đế, cùng Tiêu Viêm đi tới đại thiên thế giới. Có thể nói, Trúc Khôn chính là một lão rồng cực mạnh. Nếu để so sánh ở thời điểm hiện tại khi Tiêu Viêm chỉ mới là một gã đấu tông đỉnh phong, chẳng ai có thể mạnh mẽ giao chiến với lão. Cũng vì chuyện này, sau khi lão trở ra bên ngoài, làm gì có ai có thể động đến con báo nhỏ Tử Nghiên đây. Chẳng những vậy, sau khi ra ngoài, ông còn yêu chiều cô con gái cưng hết mực. Mặc dù khởi đầu cô nhóc có hơi báo một chút, thế nhưng càng về sau, Tử Nghiên lại càng trưởng thành. Qua những thông tin mình vừa đề cập, chúng ta có thể cảm nhận được Thái Hư cổ Long quả là huyết mạch thực sự cường đại đúng không nào các bạn? Còn các bạn thì sao? Các bạn thấy Trúc Khôn là người như thế nào? Ông có mạnh không? Cùng comment ý kiến của mình dưới phần bình luận các bạn nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.